Bên dưới mọi hành động, mọi cảm xúc và mọi lựa chọn của con người luôn tồn tại một hệ thống vận hành thầm lặng, đó là niềm tin. Chúng không phải lúc nào cũng hợp lý, nhưng lại có sức mạnh điều khiển cả cuộc đời chúng ta. Từ cách ta yêu một người, phản ứng với một lời chỉ trích, đến cách ta nhìn nhận bản thân, tất cả đều được định hình bởi những đường mòn trong tâm trí mà phần lớn chính chúng ta cũng không hề hay biết. Trong video hôm nay, chúng ta sẽ cùng khám phá cách mà những niềm tin ấy được hình thành, tại sao chúng có thể tạo ra vòng xoáy cảm xúc mạnh mẽ, và quan trọng nhất, làm thế nào để thoát khỏi những mô thức tâm trí đã kìm hãm ta suốt nhiều năm. Niềm tin, bản đồ vô hình bên trong mỗi người. Não người luôn tìm cách hiểu thế giới thông qua những khuôn mẫu quen thuộc, những trải nghiệm thời thơ ấu, lời nói của cha mẹ, cảm xúc khi lớn lên. Tất cả được lưu lại thành những quy tắc vô hình, gọi là niềm tin. Điều thú vị là phần lớn những niềm tin quan trọng nhất lại được hấp thụ trước khi ta có khả năng phân biệt đúng sai. Khi trưởng thành, bộ não tiếp tục dùng những bản đồ cũ này để xử lý mọi thông tin mới. Khi gặp thứ gì trùng khớp với niềm tin trong vô thức, tâm trí lập tức phản ứng mạnh mẽ, hoặc thoải mái, hoặc cảnh giác, hoặc nổi giận. Đó không phải là phản ứng với thực tế, mà là phản ứng với những ký ức và cảm xúc đã ăn sâu từ rất lâu. Cuốn sách Luật Tâm Thức gọi đây là trường niềm tin, vùng năng lượng tâm lý mà mỗi người vô thức mang theo. Mỗi trường niềm tin hoạt động như một nam châm, thu hút những trải nghiệm phù hợp với nó và loại bỏ những gì trái ngược. Sự va chạm của các hệ niềm tin, nguồn gốc của mâu thuẫn. Một điều thú vị là mỗi người nhìn thế giới rất khác nhau, và lý do nằm ở đây, chúng ta không nhìn cuộc sống như nó vốn là, mà nhìn qua lăng kính của niềm tin bên trong. Hai người cùng chứng kiến một sự kiện, nhưng có thể đưa ra hai cảm xúc trái ngược. Người tin mình dễ bị tổn thương sẽ thấy nguy hiểm ở khắp nơi. Người tin thế giới an toàn lại xem cùng sự kiện đó rất bình thường. Chính vì vậy, nhiều tranh cãi từ chuyện gia đình đến vấn đề xã hội lớn không xuất phát từ đúng hay sai, mà từ sự va chạm giữa hai hệ thống niềm tin. Một người bám chặt niềm tin của mình vì nó khiến họ cảm thấy an toàn, và khi một ý kiến trái chiều xuất hiện, não cảm thấy bị đe dọa và phản ứng bằng cách chống đối. Từ trong vô thức, con người tin rằng nếu niềm tin lung lay thì chính họ cũng lung lay. Cuốn Luật Tâm Thức mô tả điều này như một vòng xoáy tâm trí. Khi niềm tin bị thách thức, cảm xúc tiêu cực tăng lên, cảm xúc tiêu cực lại củng cố niềm tin cũ, khiến con người càng đóng chặt cánh cửa thay đổi. Vì sao trẻ em dễ bị ảnh hưởng bởi niềm tin của cha mẹ? Trẻ em không học bằng lý luận, nó học bằng hấp thụ. Não bộ của trẻ trong 6 đến 7 năm đầu đời hoạt động ở tần số rất chậm, tương tự trạng thái thôi miên nhẹ, khiến mọi lời nói, hành vi, cảm xúc của người lớn đều ngấm vào vô thức. Nếu trẻ nghe quá nhiều những câu như "con vụng về lắm", "con chẳng làm được gì nên hồn", thì những câu nói đó có thể trở thành một phần bản sắc của đứa trẻ khi lớn lên. Ngược lại, nếu trẻ lớn lên trong môi trường ấm áp, được lắng nghe và tôn trọng, chúng sẽ hình thành niềm tin rằng mình có giá trị và đáng được yêu thương. Nói cách khác, hành vi và cảm xúc của trẻ chính là tấm gương phản chiếu tâm thức của gia đình. Vòng xoáy niềm tin, cảm xúc, hành vi. Một trong những điểm cốt lõi thú vị trong Luật Tâm Thức là mô tả vòng xoáy vận hành của tâm trí. Niềm tin tạo ra góc nhìn tạo ra cảm xúc dẫn đến hành vi tạo ra trải nghiệm mới củng cố niềm tin ban đầu. Nếu niềm tin gốc là tích cực, cuộc sống sẽ đi lên. Nếu niềm tin gốc là tiêu cực, ta sẽ vô tình lặp lại những lựa chọn làm tổn thương chính mình. Ví dụ, người tin rằng mình không đáng được yêu thương thường chọn những mối quan hệ khiến họ bị bỏ rơi, không phải vì họ muốn đau khổ, mà vì vô thức đang tìm cách tái tạo trải nghiệm quen thuộc thời thơ ấu. Đó là vòng xoáy tâm trí, một chu trình tự lặp lại. Thay đổi niềm tin. Điều quan trọng nhất, niềm tin nằm ở vô thức. Bạn không thể thay đổi vô thức chỉ bằng việc cố gắng nghĩ tích cực. Não cần thời gian và sự lặp lại để tạo ra đường mòn thần kinh mới. Luật Tâm Thức gợi ý 3 phương pháp đơn giản nhưng hiệu quả. 1. Quan sát bản thân mỗi ngày. Thay vì phản ứng ngay lập tức, hãy dừng lại và tự hỏi, cảm xúc này đến từ hiện tại hay từ một ký ức quen thuộc? Chỉ cần nhận ra, vòng xoáy sẽ yếu đi. 2. Làm điều ngược lại với mô thức cũ. Nếu bạn thường né tránh tranh luận, hãy thử nói thẳng cảm xúc của mình. Nếu bạn luôn sợ sai, hãy thử chấp nhận mình sai một lần. Một hành vi mới, dù nhỏ, cũng có thể mở ra đường mòn mới trong não. 3. Liên tục học hỏi và mở rộng hiểu biết. Khi bạn học một điều mới, bạn đang phá đi một bức tường cũ trong hệ thống niềm tin. Kiến thức là cách nhanh nhất để cập nhật bản đồ tâm trí. Như tác giả viết, hệ niềm tin không phải thứ để phá bỏ, mà là thứ để làm mới. Niềm tin là công cụ mạnh mẽ nhất của con người, nhưng cũng có thể là xiềng xích tinh vi nhất. Chỉ khi hiểu cách chúng được hình thành, chúng ta mới thật sự biết cách làm chủ cuộc đời mình. Mọi khoảnh khắc tỉnh thức, mỗi lần quan sát cảm xúc, mỗi lựa chọn mới đều là một bước nhỏ giúp thoát khỏi vòng xoáy cũ và bước sang chương mới của chính mình. Nếu bạn muốn tìm hiểu sâu hơn về cách vận hành của vô thức, vòng xoáy tâm trí và hành trình tự chữa lành từ bên trong, bạn có thể tìm xem sách Luật Tâm Thức, nơi có rất nhiều góc nhìn thú vị mà video này chỉ mới chạm đến bề nổi. Hẹn gặp lại bạn ở video tiếp theo của Góc Khám Phá.